Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản và dễ để chúng ta phục hồi những cây hoa lan bị nấm và hư rễ. Cây sẽ nhanh có được những chiếc rễ khỏe mạnh. Với những cây hoa lan này, khi những chiếc lá vẫn còn xanh tốt, các bạn đừng vội bỏ đi. Mình chia sẻ cho các bạn cách phục hồi rất dễ. Nấm và vi khuẩn phát triển trên những cây hoa lan này rất nhiều. Tất cả những chiếc rễ này đều đã bị nhiễm nấm. Các bạn hãy cắt bỏ hết tất cả những rễ này. Và chúng ta sẽ cắt bỏ phần gốc. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Khi phục hồi hoa lan, chúng ta cần phải làm sạch để cho nấm và vi khuẩn không phát triển thêm. Sau đó các bạn cần phải cắt lại một lần nữa. Sau đó các bạn sử dụng một củ tỏi. Tỏi luôn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển rất nhanh. Các bạn chỉ cần làm nát ra. Sau đó cho vào nửa lít nước ở nhiệt độ phòng. Sau đó các bạn sẽ lọc lấy nước này. Và chúng ta sẽ lau cho thật sạch những chiếc lá này. Khi phục hồi bất kỳ một cây hoa lan nào, các bạn cần phải làm sạch vì sức đề kháng của cây rất yếu so với những cây bình thường. Và với cách làm rất đơn giản và dễ này, khi chúng ta phục hồi thì những chiếc lá sẽ luôn được xanh và phát triển được tốt hơn. Sau đó các bạn sử dụng những ly nhựa như thế này. Chúng ta đặt phần gốc hoa lan vào và cho nước tỏi vào đây. Và mình sẽ ngâm như thế này trong khoảng thời gian 30 phút. Với cách làm này, rễ sẽ hồi sinh được rất nhanh. Sau 30 phút, các bạn lấy ra và chúng ta sẽ lau phần này cho thật khô. Sau đó các bạn sử dụng một cây nến nhỏ. Mình cho sáp vào đây để giúp cho vết cắt không bị thấm nước. Sau đó các bạn sử dụng một sợi dây hút nước.
và chúng ta sẽ cột lại như thế này. Sau đó các bạn sẽ đặt vào và mình sẽ cho nước vào. Và nước không chạm vào phần gốc của cây. Dây vải sẽ hút nước lên, giúp cho phần gốc này luôn giữ ẩm nhưng không quá ướt. 3 ngày một lần, các bạn hãy dùng nước phun sương để giữ ẩm cho những chiếc lá này. Đặt cây ở nơi có ánh sáng. Và đây là kết quả sau 45 ngày tiếp theo. Những chiếc rễ đã bắt đầu phát triển rất khỏe mạnh với phương pháp này. Với cách làm đơn giản này, các bạn rất dễ dàng để phục hồi những cây hoa lan của chúng ta không còn rễ. Các bạn có thể yên tâm để chúng ta trồng vào chậu mới, giúp cây sẽ phát triển tốt hơn ở môi trường bên ngoài. Những chiếc rễ đã phát triển rất khỏe mạnh với phương pháp này. Với cách làm đơn giản này, rễ sẽ phát triển rất nhanh. Các bạn có thể xem nhiều cách phục hồi khác nhau mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Chiếc lá mới đã phát triển thêm rất tốt. Khi một cây hoa lan có những chiếc lá đã bị thối, chúng ta đừng nên bỏ những cây này. Nguyên nhân là do chất trồng rất ẩm, làm cho những chiếc rễ này bị thối rất nhanh. Các bạn hãy bỏ hết chất trồng cũ này. Và hãy kiểm tra để cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ thối.
Các bạn hãy cắt bỏ phần này vì điểm sinh trưởng của cây đã bị thối hoàn toàn. Và phần gốc này vẫn còn rất xanh tốt. Nó sẽ được phục hồi rất nhanh và khỏe mạnh. Các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Các bạn hãy sử dụng một tép tỏi. Sau đó hãy làm nát ra. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn đặt gốc hoa lan vào đây. Và hãy lọc lấy nước tỏi này. Các bạn sẽ để như thế này trong 25 phút. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và chúng ta cho rêu vào đây để khử khuẩn cho chất trồng. Các bạn sử dụng 2 ly nhựa, dao khoét những lỗ trên đây. Nó sẽ giúp giữ ẩm và ngăn côn trùng rất hiệu quả. Dùng những viên sỏi nhỏ. Các bạn hãy cho vào đây. Sau đó sẽ cho rêu vào. Và các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào như thế này. Và chúng ta hãy cho một ít rêu vào đây. Trong những ngày bình thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không được tưới quá nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và đây là kết quả sau 30 ngày tiếp theo. Cây hoa lan đã được hồi sinh và đang phát triển rất tốt. Rễ cũng đã phát triển được khỏe mạnh hơn với cách làm này. Khi cây đã phát triển được tốt như thế này, các bạn hãy thường dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm như thế này. Nó sẽ giúp cho những cây
hoa lan nhỏ như thế này sẽ được phát triển được nhanh hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời để phục hồi những cây hoa lan đã bị thối. Các bạn sẽ tiếp tục đậy lại và để cây vào vị trí cũ. Đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phục hồi, phát triển rất tốt. Cây rất xanh tốt và khỏe mạnh. Các bạn có thể xem bằng những phụ đề mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời để các bạn hồi sinh hoa lan, phát triển rễ và chồi nhỏ rất nhanh. Giai đoạn này các bạn không cần phải đậy lại nữa, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây làm quen với môi trường bên ngoài được tốt hơn. Hãy cho thêm một ít rêu để giúp cho những chiếc rễ được giữ ẩm. Và tưới nước để giữ ẩm cho cây. Hy vọng với những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều để hoa lan được phát triển khỏe mạnh hơn. Và với tỏi sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn phát triển rễ rất khỏe mạnh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công